Hôm nay chúng ta sẽ đi sâu vào một bài toán kỹ thuật cực kỳ hóc búa nhưng vô cùng thực tế. Bản chất thực sự của 4 loại phân bón hữu cơ cốt lõi gồm phân trùng quế, phân bò, phân gà và phân dê. Đây không phải là những lý thuyết suông trên giấy, chúng ta sẽ bóc tách từ tận, từ sinh lý học cây trồng cho đến hóa học đất, để những người trực tiếp làm nông nghiệp có thể đưa ra quyết định chuẩn xác nhất, tối ưu năng suất và quan trọng là tái tạo lại cấu trúc đất một cách bền vững. Để bắt đầu, hãy cùng nhìn thẳng vào một thực tế rất phũ phàng thế này. Tại sao phân gà tươi, mặc dù sở hữu bảng thành phần dinh dưỡng cao chót vót, lại thường xuyên là thủ phạm trực tiếp giết chết mùa màng? Thực sự thì nguồn dinh dưỡng dồi dào chẳng có ý nghĩa gì nếu bộ rễ cây bị phá hủy. Bản chất là thế này, hàm lượng nitơ khổng lồ trong phân gà chưa qua xử lý sẽ sinh ra một lượng khí ammoniac cực mạnh đi kèm với nhiệt độ tăng vọt. Sự cộng hưởng này trực tiếp luộc chính các lông hút mỏng manh của rễ, dẫn đến hoại tử tế bào rễ cực kỳ tàn khốc. Cây chết vì nghẹt rễ và ngộ độc khí, chứ không phải vì thiếu ăn. Để gỡ rối vấn đề này, lộ trình bài phân tích hôm nay sẽ đi qua 6 phần chính. 1 là bản chất của các loại phân. 2 là phân tích dinh dưỡng chuyên sâu. 3 là những sai lầm gây cháy rễ. 4 là kỹ thuật ủ phân tiêu chuẩn. 5 là chiến lược bón tối ưu. Và cuối cùng là bài toán kinh tế để chọn ra loại phân tốt nhất. Đi thẳng vào phần 1, bản chất của các loại phân bón. Chúng ta sẽ cùng xác định nhanh những đặc tính cốt lõi nhất của 4 nguồn hữu cơ này. Sự khác biệt về mặt vật lý chính là nền tảng đầu tiên cần phải nắm thật rõ. Lấy phân dê làm ví dụ, nó có dạng viên tròn, khô ráo, cực kỳ nhẹ, không có mùi hôi và đặc biệt mang độ pH trung tính. Điều này khiến nó trở nên rất tuyệt vời cho các loại lan hay cây trồng chậu cần độ thoáng khí cao. Trong khi đó, phân bò lại ngậm một lượng nước rất lớn, biến nó thành một chuyên gia giữ ẩm cực kỳ hiệu quả để cải tạo nền đất rộng cho cây ăn trái. Còn phân gà thì sao? Nó đặc, mật độ rất cao và giải phóng dinh dưỡng với tốc độ vô cùng chóng mặt, rất hợp cho cây ngắn ngày, cần ép lớn nhanh. Khác biệt hoàn toàn so với 3 loại kia là phân trùng quế. Nó tơi xốp, mịn như lụa, an toàn tuyệt đối, đến mức có thể bón trực tiếp cho những cây con mỏng manh nhất mà không cần qua bất cứ một khâu ủ nào cả. Chuyển sang phần 2, phân tích dinh dưỡng chuyên sâu. Ở đây, chúng ta sẽ nhìn sâu hơn vào tỷ lệ NPK và các thành phần hoạt tính sinh học. Về mặt hóa học, nhìn vào biểu đồ này, không có gì ngạc nhiên khi phân gà vươn lên dẫn đầu với chỉ số nitơ cao ngất ngưỡng. Đạm thì chắc chắn là kích thích sự phát triển bùng nổ của thân và lá rồi. Tuy nhiên, nếu xét về độ cân bằng, thì phân dê lại mang đến một tỷ lệ vàng tuyệt đẹp. Nó cung cấp hàm lượng NPK ở mức 312, mức kali 2% này thật sự đắt giá cho quá trình phân hóa mầm hoa và đậu quả. Về phần phân bò thì nó khiêm tốn hơn, chỉ ở mức 1,27% nitơ, nhưng điểm ăn tiền của nó lại nằm ở một mạng lưới khoáng chất trung lượng và vi lượng rất đa dạng, cực kỳ cần thiết để bồi đắp cho những vùng đất đã bạc màu. Có một sai lầm rất phổ biến là chúng ta chỉ chăm đánh giá phân bón qua cái hệ số NPK. Nếu chỉ nhìn vào đó, chúng ta sẽ bỏ lỡ sức mạnh thực sự của phân trùn quế, đó chính là hoạt tính sinh học. Thật khó tin, nhưng trong phân trùn quế mang một mật độ vi sinh vật có lợi khổng lồ, lên tới 10/6. Không chỉ vậy, nó chứa một lượng lớn axit humic và fulvic tự nhiên. Bất kỳ ai làm vườn lâu năm đều biết đây chính là những hormone kích thích ra rễ cực mạnh. Nhưng đỉnh cao nhất là lượng kén trùn bên trong đó. Khi đưa xuống đất, gặp độ ẩm thích hợp, kén sẽ nở ra trùn con, tiếp tục cày xới và tạo ra các đường hầm sinh học bên dưới, giúp đất tơi xốp một cách vĩnh viễn. Và vì dinh dưỡng đã được hệ tiêu hóa của con trùn xử lý trước, nên rễ cây có thể hấp thụ ngay lập tức mà không phải tốn năng lượng phân giải thêm nữa. Bây giờ là phần 3, những sai lầm gây cháy rễ. Đây chính là vùng nguy hiểm nhất, bóc tách hậu quả sinh lý học nghiêm trọng khi bón phân sai cách. Ranh giới giữa một vụ mùa thành công và mất trắng thường nằm ở sự đối lập giữa phân tươi và phân ủ hai mục. Nói thẳng ra là khi dùng phân bò hay phân gà tươi bón trực tiếp, chúng ta đang tự tay chôn một quả bom hẹn giờ xuống gốc cây. Quá trình phân hủy tự nhiên của phân tươi sẽ xả ra khí ammoniac độc hại cùng mức nhiệt lượng cực cao. Khí này bóp nghẹt quá trình hô hấp của rễ, còn nhiệt thì lục chín tế bào lông hút ngay tức khắc. Đó là chưa kể đến tuyến trùng và hạt cỏ dại nằm sẵn trong đó sẽ tàn phá hệ sinh thái từ bên dưới. Nhưng khi phân đã được ủ hai mục qua xử lý vi sinh, thì câu chuyện lại khác hoàn toàn. Mọi mầm bệnh đã bị vô hiệu hóa, môi trường vi sinh bị thiết lập lại sự cân bằng, nhiệt độ hạ xuống mức an toàn tuyệt đối, hạt cỏ dại bị tiêu diệt và chất dinh dưỡng lúc này mới được giải phóng từ từ theo đúng nhịp độ sinh lý của cây. Tiếp theo là phần 4, tiêu chuẩn của kỹ thuật ủ phân. Chúng ta sẽ coi đây là một quy trình kỹ thuật hóa học sinh học từng bước được thực hiện ngay tại nông trại.
Lấy công thức ủ phân gia sinh học tiêu chuẩn làm ví dụ, bắt đầu bằng việc rải đều 50 kg phân khô, sau đó tưới nước để đạt độ ẩm chính xác ở mức 50%. Khâu này cực kỳ quan trọng nhé, nếu quá ướt sẽ gây thối rữa yếm khí, mà quá khô thì vi sinh vật lại đình công không chịu làm việc. Tiếp theo, trộn 200 g nấm đối kháng Trichoderma, 100 g humic và 1 lít mật rỉ đường. Tại sao lại phải thêm mật rỉ đường? Đơn giản vì nó là nguồn carbon hydrate hấp thu nhanh, một bữa ăn hoàn hảo để đánh thức các bào tử nấm. Và sự phàm ăn của Trichoderma thật sự rất đáng kinh ngạc. Khi được kích hoạt, chúng nhân lên với tốc độ bùng nổ, áp đảo và ăn tươi nuốt sống mọi mầm bệnh. Việc còn lại là đậy kín, kiểm tra và đảo trộn sau 5 đến 7 ngày. Chỉ khoảng 35 ngày sau, mẻ phân này sẽ hoàn toàn hoai mục, sạch bệnh và sẵn sàng mang ra đồng. Đối với phân bò thì nguyên lý cũng tương tự, nhưng nó đòi hỏi độ ẩm ủ cao hơn, rơi vào khoảng 60 đến 70%. Đặc tính của phân bò là rất dễ vón cục và ướt dính, nên bắt buộc phải phối trộn thêm các chất tạo độ tơi xốp như vỏ trấu, sơ dừa hoặc mùn cưa. Mục đích là để lượng oxy cần thiết có thể len lỏi sâu vào bên trong khối ủ. Thường sẽ mất từ 1 đến 2 tháng để vi sinh vật có đủ thời gian bẻ gãy hoàn toàn các cấu trúc phức tạp và triệt tiêu sạch khí ammoniac độc hại. Chỗ này thực sự không thể vội vàng được. Chuyển sang phần 5. Chiến lược bón phân tối ưu. Việc kết nối đúng loại phân với đúng tình hình thực tế trên đồng ruộng là cực kỳ mấu chốt. Đây là một sơ đồ tác chiến cực kỳ thực dụng. Đối với vườn cây ăn trái vừa trải qua đợt thu hoạch cạn kiệt sinh lực, việc bón 2 đến 4 kg phân bò hoặc phân dê ủ hoai là cách tốt nhất để phục hồi nền tảng đất sâu. Còn với những vườn phong lan hay hoa hồng, bí quyết là rải phân dê viên nén tan chậm tuyệt đối vào buổi sáng sớm. Tại sao lại là sáng sớm? Để ánh nắng mặt trời giúp chậu cây khô ráo nhanh chóng trong này, phá vỡ cái môi trường ẩm ướt ứ động, vốn là cái nôi của nấm bệnh. Chuyển sang rau ăn lá mỏng manh hoặc vườn gieo hạt, bón 1 đến 1,5 kg phân trùng quế trên 1 mét vuông chính là một chiếc bảo hiểm an toàn tuyệt đối. Ở những khu vực đất cát, đất bạc màu dễ khô hạn, thì phân bò lại là vì cứu tinh nhờ khả năng giữ ẩm vô địch. Cuối cùng, với canh tác trong chậu hay nông nghiệp đô thị, phân trùng quế luôn là lựa chọn số 1 vì đặc tính hoàn toàn không mùi và không hề sinh nhiệt. Chúng ta đi đến phần cuối cùng, phần 6. Lựa chọn nào là tốt nhất? Ở đây, chúng ta phải giải bài toán cân bằng khắt khe giữa nhu cầu cây trồng, sức khỏe đất và tất nhiên là bài toán kinh tế của trang trại. Nhìn vào bảng phân tích kinh tế này, những sự đánh đổi hiện ra rất rõ ràng. Phân bò và phân dê có ưu điểm là chi phí vật liệu đầu vào rất thấp, nhưng bù lại, nó đòi hỏi chi phí lao động và thời gian cực kỳ cao, phải tốn nhân công băm trộn, quản lý không gian bẫy ủ và chờ ròng rã từ 30 đến 60 ngày. Dù vậy, nếu làm canh tác quy mô lớn như vườn cây ăn trái hàng hecta hay cần cải cạo đất sâu, thì đây vẫn là chiến lược kinh tế nhất. Ở chiều ngược lại, phân trùng quế có giá thành mua vào cao hơn hẳn, nhưng nó ép chi phí nhân công xuống mất bằng không. Mua về, bóc bao bì là dùng được ngay. Do đó, đây là khoản đầu tư sinh lời trực tiếp rất thông minh cho các loại cây có giá trị kinh tế cao, vườn cây giống hoặc các mô hình canh tác hữu cơ đô thị không có nhiều không gian xử lý. Thực ra, canh tác hữu cơ trình độ cao không chỉ đơn thuần là bài toán cân đo đong đếm xem lượng nitơ hay lân đổ xuống gốc cây là bao nhiêu. Hãy nhìn vào câu nói này, khi bón phân trùng quế không chỉ là bổ sung dinh dưỡng mà là đang trả lại một cỗ máy sinh học cho đất. Nó là một cỗ máy tự vận hành với hàng tỷ vi sinh vật sống cùng những chú trùng cần mẫn tày xới ngày đêm. Mục tiêu cốt lõi ở đây là tái thiết lập lại sinh khí cho cấu trúc đất về lâu dài, chứ không phải chỉ là sự bùng nổ năng suất ngắn hạn rồi vụ sau lại bạc màu. Đến đây thì những sự thật kỹ thuật khắt khe nhất về các loại phân bón nền tảng đã được phơi bày. Canh tác nông nghiệp là một bộ môn khoa học đòi hỏi tính chính xác rất cao. Và câu hỏi cuối cùng dành cho những người quản lý đất đai là, trong vụ mùa sắp tới, cỗ máy sinh học nào sẽ được triển khai trên cánh đồng để tái thiết lại cấu trúc đất một cách vĩnh viễn? Hãy suy nghĩ thật kỹ, đưa ra một quyết định có tính toán, loại bỏ những rủi ro cháy rễ không đáng có và bắt tay vào hành động ngay hôm nay. Hẹn gặp lại mọi người trong những bài phân tích kỹ thuật tiếp theo.